là Khoai rất là sợ người lạ, và chỉ cần là đủ giáo viên mà không phải là giáo viên mà bạn đang học thôi, là học giáo viên mới là Khoai sẽ khóc và không chịu học. Tuy nhiên ngày hôm nay Khoai đã mạnh dạn ở đây để đàn 4 tác phẩm liên tục, thì cô thấy là con đã rất là cố gắng và con đã rất có sự tiến bộ, và cô có một phần quà nhỏ dành cho con, hy vọng là sẽ là động lực để con có những thành quả tốt hơn, nhiều hơn nữa trong việc tập luyện piano nhé.